Các bạn ơi, chương này căng đét đấy. Tiêu Viêm vừa về đến Tinh Vẫn Các sau chuyến phiêu lưu thần thánh ở cổ vực, đang định bế quan đột phá bán thánh. Mọi người nghĩ chắc vài tháng là xong, nhưng đoán xem sao, 2 năm trời. Và trong lúc anh ấy ngồi tu, bên ngoài loạn hết cả lên. Giờ thì Minh Hà Minh kéo đến tận cửa với 3 vị bán thánh, trong khi Tinh Vẫn Các chỉ có mỗi Dược lão một mình chống đỡ. Câu hỏi đặt ra là, Tiêu Viêm có kịp tỉnh dậy không? Sau khi xong việc ở cổ vực Mãn Hoang, Tiêu Viêm về nhà với túi đồ đầy ắp. Không phải đầy thứ vớ vẩn đâu nhé, mà là những món đồ mà nghe tên thôi cũng thấy khủng rồi. Trước hết là Bồ Đề Tâm, trái tim của Bồ Đề cổ thụ, giờ đang nằm ngon lành trong người hắn. Tiếp theo là 11 viên Bồ Đề tử, loại hạt giống mà chỉ cần một viên thôi cũng đủ làm các cao thủ đấu tôn đỉnh phong phát điên vì thèm rồi. Vì sao? Vì nó tăng tỷ lệ đột phá lên bán thánh đấy. Nhưng mà thu hoạch lớn nhất của Tiêu Viêm là gì biết không? Là việc không để mấy tên hồn ngọc chiếm được tí gì cả. Nghĩ mà xem, bọn đó vất vả ngàn cây nghìn đắng mới tới được cổ vực, cuối cùng về trắng tay. Tiêu Viêm cười toe toét khi nghĩ đến cảnh đó. Về đến Tinh Vẫn Các, mọi người nghỉ ngơi cả tuần mới hết mệt. Chuyến đi lần này không đùa được đâu, nếu không phải Tiêu Viêm mang theo một viên Bồ Đề tử trong nạp giới, khiến cả đám tỉnh lại từ ảo cảnh, chắc họ vẫn còn lạc ở đó, rồi biến thành những con ma lang thang như mấy con khôi lỗi bán thánh kia. Dù chuyện đã qua, nhưng mỗi lần nhớ lại, Tiêu Viêm vẫn thấy lạnh người, ảo cảnh đó thật sự quá đáng sợ. Trở về rồi, Tiêu Viêm không vội luyện hóa Bồ Đề tâm ngay. Hắn biết việc này cực kỳ quan trọng, phải thực hiện hoàn hảo, tuyệt đối không được sai sót. Vì thế, cả tháng trời, Tiêu Viêm điều chỉnh trạng thái về mức tốt nhất. Còn Dược lão thì lo việc khác, lão dùng toàn bộ khả năng chuẩn bị đan dược cùng thiên địa linh bảo để tăng xác suất thành công dù chỉ một chút. Rồi một ngày, Dược lão biến mất nửa tháng. Khi về, lão mệt rũ nhưng mặt rạng rỡ, đưa cho Tiêu Viêm một cái hộp ngọc. Mở ra, Tiêu Viêm thấy một vật hình như con sóc con nằm trong đó, toát ra mùi đan hương đậm đà, ngửi một hơi thôi cũng thấy sảng khoái. Đây là Bồ Đề đan. Đúng vậy, Dược lão đã luyện thành công bát sắc đan lôi, viên đan có thể giúp Tiêu Viêm đột phá bán thánh. Lão nói tiếc nuối rằng nếu có cốt linh lãnh hỏa thì có thể đạt cửu sắc đan lôi, nhưng thôi, có thế này cũng đủ tốt rồi. Nhìn khuôn mặt già nua của Dược lão, Tiêu Viêm xúc động đến nghẹn ngào. Vì hắn, lão đã hy sinh quá nhiều. Tiêu Viêm quỳ xuống, dập đầu mạnh 2 cái, sư phụ có ơn với con nhất định sẽ đền đáp. Còn một chuyện nữa, Tiêu Viêm đưa cho Dược lão bình ngọc chứa linh hồn hàng phong. Khuôn mặt Dược lão tái đi khi nhận ra đó là đứa con nuôi phản bội của mình. Tay lão run rẩy, nhưng không nói gì, chỉ im lặng gật đầu. Đau lòng lắm chứ, người mình từng coi như con ruột, tự tay dạy dỗ, cuối cùng lại phản bội mình. Nỗi đau này còn đau hơn mất đi thân thể gấp vạn lần. Mọi người dự đoán Tiêu Viêm có Bồ Đề tâm và Bồ Đề đan, đột phá lên bán thánh không phải chuyện quá khó. Nói vậy chứ việc luyện hóa Bồ Đề tâm thì có hơi khuếch đại một tí. Dù sao, bất cứ nguồn năng lượng tinh thuần khổng lồ nào cũng cần thời gian để hấp thu mà. Ban đầu, mọi người nghĩ tầm 1 năm là Tiêu Viêm ra khỏi được rồi. Thế nhưng, xuân đi thu đến, trước cửa đá nơi Tiêu Viêm bế quan đã bị cỏ dại xanh bao phủ, trên cửa đá cũng giăng đầy dây leo. 1 năm trôi qua, rồi 2 năm. 2 năm không phải thời gian ngắn, và không ai ngờ lần bế quan này của Tiêu Viêm lại lâu đến thế. Một số trưởng lão bắt đầu lo lắng, nhưng may mắn là Dược lão vẫn cảm nhận được một luồng khí tức như có như không sâu trong vách núi, tuy yếu ớt nhưng không suy yếu, mà còn giống đang tiến vào trạng thái lột xác. Điều này khiến mọi người yên tâm hơn rất nhiều. Còn trong khi Tiêu Viêm ngồi tu luyện, bên ngoài chuyện gì xảy ra thì các bạn biết không? Nhiều lắm. Trước hết, Tinh Vẫn Các phát triển mạnh không ngờ. Tin đồn Dược lão có thể luyện Bồ Đề đan lan ra, ngay cả những cao thủ đấu tôn đỉnh phong cũng không nhịn được hấp dẫn mà đến làm trưởng lão khách khanh. Họ đóng góp cho Tinh Vẫn Các, mong một ngày được một viên Bồ Đề đan để đột phá. Nhờ vậy, thực lực Tinh Vẫn Các tăng vọt, thậm chí ngang tầm với những tông phái lâu đời nhất Trung Châu như Thiên Minh Tông. Nhưng cây lớn thì gió to, Thiên Minh Tông nhìn Tinh Vẫn Các phát triển nhanh như vậy, lại có ân oán cũ, bắt đầu không yên. Họ liên kết với Băng Hà Cốc, Phong Lôi Các và một số tông phái khác, lập ra liên minh Minh Hà Minh. Hai bên đụng độ khá kịch liệt. Sau vài tháng giao phong, hai bên có thắng có thua, không bên nào làm gì được bên kia. Tinh Vẫn Các tuy mới nổi nhưng không dễ nuốt đâu. Cuối cùng, Minh Hà Minh rút lui. Hiệu quả lập uy đã đạt, họ cũng không muốn liều mạng huyết chiến. Sau trận đại chiến này, thanh danh Tinh Vẫn Các càng vang dội. Có thể lấy lực lượng bản thân chống lại được liên minh do Thiên Minh Tông dẫn đầu, việc này khá hiếm thấy ở Trung Châu đấy. Nhưng rồi một tin tức khác xuất hiện, làm chấn động cả Trung Châu. Đó là chuyện linh tộc, một trong viễn cổ bát tộc, biến mất. Câu chuyện là thế này, không gian của linh tộc bị phong bế đột ngột từ trước. Rồi một ngày, có người phát hiện không gian đó mở ra lại. Họ vào xem thì sốc luôn, linh giới trống rỗng, không một bóng người. Cả trăm vạn dân linh tộc biến mất không tăm hơi. Các tộc viễn cổ còn lại phái người đến thăm dò, tìm khắp nơi cũng không thấy nửa cái bóng. Giống như cả linh tộc đều đã biến mất trong khoảng thời gian phong bế vậy. Mọi người đồn đoán lung tung, có người nói linh tộc di chuyển đến không gian tự sáng tạo khác. Nhưng việc đại di chuyển này không thể giấu được tất cả cao thủ Trung Châu được. Vậy thì chỉ còn một khả năng, bị một tộc khác tiêu diệt. Nhưng muốn giết sạch toàn bộ linh tộc mà thần bất tri quỷ bất giác, chỉ có 2 tộc có thể làm được, cổ tộc và hồn tộc. Vì thế, các viễn cổ tộc còn lại bắt đầu dè chừng nhau. Ai cũng nghĩ đến Đa Xá Cổ Đế Ngọc,
bí mật về việc đạt tới đấu đế. Nếu muốn đến nơi đó, phải tập hợp đủ 8 miếng cổ ngọc. Có người đoán rằng linh tộc biến mất là do một tộc muốn cướp thêm một mảnh cổ ngọc. Hai tộc bị nghi ngờ nhiều nhất chính là cổ tộc, tộc mạnh nhất hiện tại, và hồn tộc, tộc được truyền thừa lâu đời nhất, luôn thần bí quỷ dị. Từ xưa tới nay, hồn tộc chưa từng rơi vào thế hạ phong, không thắng không bại, nghe thì bình thường nhưng nghĩ kỹ lại đáng sợ lắm. Dù sao, sự kiện linh tộc biến mất đã nhấc lên hồi sóng gió lớn, khiến các viễn cổ tộc vừa hợp tác vừa cảnh giác nhau. Trong khi chuyện linh tộc gây xôn xao, Minh Hà Minh im lặng hơn 1 năm không có động tĩnh gì. Mọi người tưởng yên rồi, nhưng không đâu. Một ngày, họ đột nhiên gửi chiến thư đến Tinh Vẫn Các. Thải Lân nhận được tấm thiếp đỏ như máu với 3 chữ to đùng, thư tuyên chiến. Trong đó viết, nửa tháng sau, cao thủ Minh Hà Minh sẽ đến Tinh Vẫn Các, đánh một trận phân cao thấp, người thắng làm vua, kẻ thua làm giặc. Còn có điều kiện ép buộc nữa, Tinh Vẫn Các phải rút lui khỏi phạm vi thế lực 1000 dặm, không được tranh chấp với Minh Hà Minh nữa. Nghe xong, Dược lão cười lạnh, lại dám chủ động tới Tinh Vẫn Các của chúng ta, giọng điệu thật cuồng ngạo. Thải Lân cũng tức, rút lui ngàn dặm, vậy là phạm vi thế lực Tinh Vẫn Các co lại chỉ còn gần một nửa, lại còn không được tranh chấp nữa, đấy chẳng phải là chịu thua rồi sao? Tiểu Y Tiên cũng nhíu mày, đám người kia rõ ràng đang khiêu khích chúng ta. Dược lão gật đầu đồng ý. Minh Hà Minh im lặng hơn 1 năm, giờ đột nhiên dám phát chiến thư, còn chủ động đến tận cửa, chắc chắn họ có nắm chắc gì đó rồi. Lão ra lệnh, triệu tập toàn bộ trưởng lão đang ở ngoài về. Các thành trì quan trọng phải canh chừng nghiêm ngặt, đề phòng Minh Hà Minh đánh lén. Mặt khác, phái ra thám tử tìm hiểu tin tức nội bộ Minh Hà Minh, cần phải biết vì sao họ đột nhiên to gan thế. Thải Lân lập tức thực hiện. Sau 2 năm, nàng đã có uy tín lớn ở Tinh Vẫn Các. Ai cũng biết nàng là vợ Tiêu Viêm, người được Dược lão chỉ định làm các chủ đời sau. Nói cách khác, Thải Lân giống như nửa các chủ phu nhân rồi. Lệnh nàng đưa ra, dù trưởng lão cũng phải nghe. Trong khoảng thời gian này, tinh giới cũng tăng cường cảnh giới tới mức cao nhất. Dược lão cười lạnh, ta muốn xem Thiên Minh lão yêu muốn làm trò quỷ gì. Thải Lân không nhịn được nhìn về cánh cửa đá đóng chặt, hắn vẫn không có động tĩnh gì sao? Dược lão hơi ngẩn người, rồi khẽ gật đầu, cười nói, đừng lo lắng, tên tiểu tử kia sẽ không sao đâu. Theo suy đoán của ta, có lẽ không lâu nữa hắn có thể xuất quan. Thải Lân cười khổ, trong gần 2 năm, nàng đã nghe những lời này không biết bao nhiêu lần rồi, và rồi ngày quyết chiến đến. Hôm đó, canh gác ở Tinh Vẫn Các nghiêm mật nhất trong mấy năm qua, từ 2-3 ngày trước đã có không ít người ùn ùn kéo đến xem. Ai cũng biết hai bên này căng thẳng lâu rồi, giờ lại có trận quyết chiến, chắc chắn sẽ bộc phát trò hay. Bên ngoài chủ các của Tinh Vẫn Các có một ngọn núi cao chọc trời, đường lên cực kỳ cheo leo, hiểm trở, mà đỉnh núi lại bằng phẳng như quảng trường đá rộng lớn, đây chính là nơi tiếp khách của Tinh Vẫn Các. Giờ đây, trên quảng trường này đã có rất nhiều người đứng, từng đạo khí tức mạnh mẽ tuôn ra, tràn ngập cả vùng trời. Ở vị trí trung tâm, Dược lão chắp tay sau lưng, ánh mắt bình tĩnh. Phía sau lão là Thải Lân, Tiểu Y Tiên, Thanh Lân cùng một số khách khanh trưởng lão. Đội hình này đủ khiến người xem phải kinh ngạc. Bọn hắn đến rồi, Dược lão đột nhiên nói, nhìn về cửa vào tinh giới. Không gian nơi đó từ từ vỡ ra, trong chốc lát, một luồng khí tức âm lãnh ngập trời như con mãnh thú tà ác xông tới. Giọng nói lạnh nhạt vang vọng, Dược Trần, đã nhiều năm không gặp, trông ngươi vẫn như cũ nhỉ? Theo sau giọng nói này, một loạt bóng người theo nhau đi ra. Trong vài tích tắc, họ đã xuất hiện giữa không trung của quảng trường. Dược lão nhìn kỹ, gần 100 người, trong đó có một nửa là đấu tôn, đội hình khá đáng sợ rồi. Nhưng mà nếu chỉ bằng những người này mà muốn tiêu diệt Tinh Vẫn Các thì rõ ràng là không đủ. Người dẫn đầu mặc áo bào màu tro, mái tóc dài màu xám, khuôn mặt trắng nõn không một nếp nhăn, nhưng đôi mắt màu lam lộ ra khí tức già nua tang thương. Đây chính là Thiên Minh lão yêu, Thái thượng trưởng lão Thiên Minh Tông, cao cấp bán thánh. Thiên Minh lão yêu, không ngờ ngươi còn chưa chết. Dược lão cười nhạt. Ha ha, loại người bị đánh đến mức chỉ còn lại linh hồn như ngươi còn có thể sống lại thì sao ta có thể dễ dàng chết thế được? Thiên Minh lão yêu cười đáp. Dược lão không để ý, mà nhìn đám người phía sau. Lần này, Minh Hà Minh dốc toàn bộ lực lượng rồi. Rồi Thiên Minh lão yêu ra điều kiện, chúng ta từng quen biết, chỉ cần Tinh Vẫn Các rời xa phạm vi thế lực của Minh Hà Minh 1000 dặm, hơn nữa đồng ý sau này không tranh chấp nữa thì hôm nay chúng ta sẽ rút lui. Ngươi đừng có nằm mơ. Thải Lân lạnh như băng, rút lui ngàn dặm, đó là trực tiếp chịu thua rồi. Sau này Tinh Vẫn Các làm sao đứng vững ở Trung Châu được nữa. Tiểu Y Tiên cũng nói, đám người kia rõ ràng đang khiêu khích chúng ta. Sau một lúc, Dược lão thở dài, gật đầu, lý này lão cũng hiểu. Một khi đã như vậy, vậy thì liều mạng với bọn hắn. Khuôn mặt lão hiện lên vẻ dữ tợn, lão vung tay lên. Xung quanh đỉnh núi đột nhiên bộc phát từng đạo khí tức cực kỳ mạnh mẽ, từng cột đấu khí sáng xông thẳng lên, đang xen ngang dọc, cuối cùng phát ra ánh sáng rực rỡ như một đại trận bao vây đám người Thiên Minh lão yêu. Dược Trần, xem ra ngươi thật sự chưa thấy quan tài thì chưa rơi lệ rồi. Thiên Minh lão yêu cười lạnh, lấy thực lực của Minh Hà Minh chúng ta đúng thật là khó có thể hủy diệt Tinh Vẫn Các, nhưng nếu không nắm chắc tuyệt đối thì ngươi cho rằng ta lại dại chui đầu vào lưới hay sao? Nghe thế, nhóm người Dược lão liền nhíu mày. Hai vị, mời xuất hiện đi. Thiên Minh lão yêu cười quái dị, sau đó quát to. Trong sự chú ý của tất cả, không gian ở cạnh đột nhiên động đậy,
một vết nứt không gian bị xé rách. Từ trong đó, hai cổ khí tức âm lãnh ngập trời như thủy triều nhanh chóng tràn ra. Cảm ứng được hai cổ khí tức này, sắc mặt Dược lão từ từ trở lên u ám. Ông nhìn chằm chằm vào vết nứt, âm trầm nói, hồn điện, quả nhiên là do các người nhúng tay vào. Sương mù đen cuồn cuộn trào ra, dưới sự chú ý của tất cả, hai bóng người chậm rãi hiện ra. Lão già đứng đầu trông như bộ xương chính là Cốt U, nhị thiên tôn của hồn điện. Phía sau còn một người nữa, khí tức không mạnh bằng Cốt U nhưng cũng đạt bán thánh, chẳng qua chỉ là sơ cấp bán thánh thôi. Nhưng hai gã bán thánh, cộng thêm Thiên Minh lão yêu là ba người. Đội hình như vậy ngay lập tức khiến không ít người phải choáng váng. Sắc mặt một số trưởng lão Tinh Vẫn Các trở nên trắng bệch. Dược Trần, giờ ngươi có cần suy nghĩ lại về điều kiện của ta hay không? Thiên Minh lão yêu nở nụ cười quỷ dị. Thải Lân ánh mắt lạnh như băng, Dược lão, nhận thua cũng vô dụng. Lấy thủ đoạn của Hồn Điện và Minh Hà Minh thì chúng sẽ không để cho chúng ta tiếp tục tồn tại. Giờ, ngoài tử chiến ra chúng ta đã không còn đường lui. Một lúc sau, Dược lão khẽ thở ra, gật đầu. Một khi đã như vậy, vậy thì liều mạng với bọn hắn.